Bài thơ Công ơn người lái đò, tác giả Nguyễn Lĩnh, diễn ngâm Hồng Loan. Ân thầy tựa nước biển đông, nghĩa cô như mặt trời hồng sáng. Thầy dạy con bằng cả tình tựa vầng nhật nguyệt thái dương, nước nhà tươi đẹp học đường quốc. Biển rộng lớn dâng trời vọng, đông hướng về ngóng đợi thành y công. Nghĩa nhân con lạc trăm buôn sới mà không nặng nề lòng, như người mẹ cầu mong ngày tháng, mặt tươi xinh tỏa dạng tâm mê. Trời bừng nắng đẹp muôn nơi, hồng thêm nở ước tuyệt vời cho yêu. Sáng tỏ rõ bao điều thiện mỹ, soi dẫn đường chân thành công. Ân thầy tựa nước biển đông, nghĩa cô như mặt trời.